Con mơ ước trở thành ai khi lớn lên? Là bác sĩ nhé, làm giáo viên hay là làm ca sĩ? Khi được hỏi câu hỏi này, cô bé 9 tuổi Elizabeth Holmes ngay lập tức nói con muốn trở thành tỷ phú. Ồ, tại sao con không ước thành tổng thống? À, bởi vì tổng thống sẽ cưới con vì con xinh đẹp, con giỏi giang và con có 1 tỷ đô la. Và cô bé đã thành công. Elizabeth trở thành tỷ phú tự thân trẻ tuổi nhất tại Silicon Valley sau khi khởi nghiệp một công ty mang tên là Theranos và tuyên bố rằng nó sẽ là cách mạng hóa của ngành y tế và thay đổi cả thế giới. Tầm nhìn của cô thu hút được hàng loạt nhân tài từ thung lũng Silicon về hỗ trợ. Đội ngũ cố vấn và ban giám đốc toàn những tên tuổi lừng lẫy trong chính trị và kinh tế. Ngoại trưởng Mỹ, Bộ trưởng Ngoại giao, Bộ trưởng Quốc phòng. Công ty cũng nhanh chóng thu hút được nhiều nhà đầu tư nổi tiếng như tỷ phú thế giới Larry Ellison, rồi sáng lập quỹ đầu tư mạo hiểm DFG, rồi gia đình Walton sở hữu siêu thị Walmart và công ty được định giá 9 tỷ đô la. Khi đó, Elizabeth sở hữu hơn 1/2 cổ phần công ty và cô trở thành nữ tỷ phú tự thân trẻ nhất thế giới và là ngôi sao sáng nhất nước Mỹ, được mọi người mệnh danh là Steve Jobs tiếp theo của ngành công nghệ y tế. Tất cả mọi thứ đều tuyệt vời và sáng chói, chỉ có đúng một vấn đề, đây là một trò lừa đảo. Đây là một câu chuyện về một công ty không đồng đã tăng giá lên 9 tỷ đô la bằng cách nào và sau đó lại về không ra sao. Những thủ đoạn nào mà những kẻ tham lam táng tận lương tâm có thể sử dụng để lừa đảo cả những bệnh nhân ung thư giai đoạn cuối. Những lòng tham nào che giấu mọi thứ và những loại quyền lực nào có thể che giấu để đưa người ta đi xa như thế. Hãy nhớ bấm đăng ký kênh, like video trước khi xem tiếp nhé. Elizabeth muốn làm doanh nhân tỷ phú và điều này được khẳng định khi cô chỉ mới 9 tuổi và cô rất nghiêm túc với ý định này. Cô từng tự thiết kế ra một chiếc máy thời gian và vẽ nó lên khắp căn nhà của mình. Ở trường thì cô bé luôn đạt điểm A, được nuôi nấng bởi một gia đình có truyền thống kinh doanh và y khoa, khi cả nhà nội và nhà ngoại đều có nhiều thành tích đáng nể và họ từng là một trong những gia đình giàu có nhất nước Mỹ hồi đầu thế kỷ 20. Nhưng mà cụ và ông của cô thì đã tiêu tán phung phí tài sản của gia đình, ăn chơi vãi lúa. Đời ông, đời cụ ăn mặn quá nên đời bố mẹ cô thì vô cùng tiếc nuối và chỉ còn ở trong tầng lớp trung lưu. Bố cô thì đảm nhiệm nhiều chức vụ trong chính phủ, từ Bộ Ngoại giao tới Cơ quan Hỗ trợ Phát triển Quốc tế, còn mẹ cô từng làm trợ lý trong Quốc hội. Elizabeth học giỏi và được nhận vào học bổng tại Stanford. Nhưng chỉ ở tuổi 19, cô bỏ học Stanford để khởi nghiệp kinh doanh của riêng mình. Tên công ty là Theranos, là sự kết hợp của hai từ therapy, liệu pháp, và diagnostic là chẩn đoán. Ban đầu giải pháp của công ty là một miếng dán để có thể lấy máu không đau qua da bằng kim tiêm siêu nhỏ, gọi là TheraPatch. Nó sẽ giải quyết nỗi sợ máu và sợ kim tiêm của chính cô và của nhiều người. Thông qua một người bạn thuở nhỏ là con gái của người hàng xóm Tim Draper, đây là một nhân vật nổi danh tại thung lũng Silicon Valley. Ông của Tim sáng lập quỹ đầu tư mạo hiểm đầu tiên ở thung lũng này, còn Tim thì là chủ công ty DFG, là quỹ đầu tư mạo hiểm nổi tiếng chuyên đầu tư vào công nghệ mới và có nhiều thành công vang dội. Khi gặp Elizabeth, Tim rất ấn tượng với tầm nhìn của cô và là nhà đầu tư thiên thần đầu tiên đầu tư 1 triệu đô cho cô. Cùng với một số nhà đầu tư khác, bạn học giàu có ở trường, một số thành viên trong gia đình, thì Elizabeth đã gọi được 6 triệu đô cho vòng gọi vốn đầu tiên. Cả công ty hăm hở bước vào nghiên cứu và sản xuất, nhưng mà sau khoảng nửa năm thì cả nhóm nhận ra rằng việc này là bất khả thi vì thiết bị quá nhỏ, không thể lấy máu qua da được, và họ chuyển sang nghiên cứu công nghệ khả thi hơn là một thiết bị lấy máu ở đầu ngón tay. Rồi thiết bị này chuyển sang một cái hộp là đầu đọc và phân tích kết quả ở đây. Lấy máu ở đầu ngón tay thì có vẻ dễ dàng hơn trong việc lấy máu ra khỏi cơ thể, dễ hơn là lấy máu thông qua miếng dán trên da, nhưng vẫn còn cơ man nào là thách thức đang đợi phía trước. Khác với cách lấy máu ở ven thông thường như đến bệnh viện, khi chúng ta tới bệnh viện, họ sẽ lấy kim tiêm để chọc vào ven chúng ta và rút máu từ đó ra. Còn ở đây, thách thức của chúng ta lấy máu từ đầu ngón tay thì có rất nhiều tạp chất như là cơ, thịt, da và gây ảnh hưởng tới kết quả xét nghiệm. Chưa hết, lượng máu lấy ra thì quá ít, trong khi công ty thì càng lúc càng tuyên bố là làm ra được rất nhiều kết quả. Mà muốn có nhiều kết quả thì phải làm nhiều xét nghiệm, tức là cần nhiều máu hơn. Thế nhưng rất khoát không được thêm máu. Thế là chỉ với một lượng máu rất ít ỏi, họ phải tìm cách pha loãng máu với nước muối. Nhưng mà khi pha loãng lượng máu tí hon như vậy quá nhiều với nước muối, rồi lượng máu này lại còn bị hao hụt trong các cái thao tác khác nhau, thì làm cho kết quả xét nghiệm không còn chính xác nữa. Bản chất của công nghệ này là họ muốn thu nhỏ tất cả các loại thiết bị cồng kềnh về xét nghiệm, ví dụ như là về đường, về muối, về các cái chỉ số máu, tất cả các thiết bị này vào một cái hộp nhỏ và có thể mang đến đặt tại nhà của bệnh nhân.
Và họ cũng muốn tạo ra một cách lấy máu rất là đơn giản để ai cũng có thể tự lấy máu cho chính mình, lấy máu từ đầu ngón tay, đưa máu vào cái hộp này, rồi cái hộp này sẽ tự phân tích, tự truyền thông tin lên mạng internet và thông báo cho các bệnh nhân và bác sĩ về kết quả xét nghiệm máu. Về lý thuyết thì nó khả thi, nhưng về mặt thực hiện thì lại vô cùng khó. Giống như ta đưa người lên sao Hỏa thì rất là khả thi về mặt lý thuyết, nhưng mà nếu mà ta đưa lên trên đó thì phải chế tạo cơ man nào là tàu vũ trụ, đủ thứ rủi ro về khí hậu của sao Hỏa, về môi trường sống trên đó, và đến bây giờ người ta vẫn cực kỳ khó khăn cho việc làm ra. Tuy nhiên, thời điểm đó, Elizabeth đang là một ngôi sao sáng chói trong bầu trời công nghệ của Silicon Valley, và đặc biệt là khi giới đầu tư đang săn lùng một Steve Jobs thứ hai, một kẻ có đủ gan và đủ tầm nhìn để thực hiện cách mạng trong lĩnh vực mà họ giỏi nhất. Và đây, Elizabeth Holmes mặc áo cổ lọ màu đen, giọng nói trầm ấm quyến rũ như mật ngọt. Over the course of the last 11 years, we've made it possible to run comprehensive laboratory tests from a few drops of blood that could be taken from a finger. And we've made it possible to eliminate the tubes and tubes of blood that traditionally have to be drawn from an arm and replaced it with the nanotainer. Là người tiên phong trong lĩnh vực tạo ra một sản phẩm tốt gấp 10 lần hiện tại với công nghệ đột phá, có vẻ như là một nhà sáng lập có đủ tầm nhìn, có đủ khả năng làm việc đó. Và với vô vàn khó khăn, vô vàn sự nghiên cứu bất khả thi đó, thì 6 triệu đô la của vòng gọi vốn ban đầu đã tiêu sạch sau hơn 1 năm. Nhưng cô vẫn kịp gọi thêm 9 triệu đô la khác để tài trợ cho lần phát triển tiếp theo này của máy Edison. Và bằng cách nào đó, thông qua đội ngũ cố vấn và ban giám đốc hùng hậu, cô thu xếp gặp được hãng dược Pfizer để chào mời công nghệ của mình cho việc chạy thử hệ thống Theranos với bệnh nhân điều trị ung thư giai đoạn cuối. Những người này đang chết dần chết mòn với căn bệnh của mình. Họ đang phải dùng đủ các loại thuốc khác nhau để ức chế những cái khối u quái ác, với hy vọng mong manh là kéo dài thêm sự sống chỉ vài tháng. Theranos khi đó hứa hẹn sẽ giúp các bác sĩ và hãng dược có kết quả xét nghiệm máu nhanh hơn. Máy này đo lường được các loại protein đặc thù, cái loại này luôn luôn tăng trong máu khi các khối u lớn lên. Việc này sẽ giúp cho các bác sĩ rất là nhanh chóng trong việc điều chỉnh các loại thuốc mới cho bệnh nhân và giúp các bệnh nhân tránh được nỗi đau khi phải lấy máu liên tục hàng ngày bằng kim tiêm. Thế nhưng có lẽ bạn cũng như tôi sẽ thắc mắc một vấn đề là công nghệ này còn chưa hoàn thiện. Vậy thì kết quả sai lệch có thể khiến bác sĩ kê đơn sai, đưa ra loại thuốc sai, có đúng không? Elizabeth biết nhưng mặc kệ. Đi xa hơn nữa, cô ta còn che giấu cơ quan chức năng và người bệnh bằng hai cách. Ở công ty có 2 phòng xét nghiệm. Phòng 1 được gọi là phòng công viên kỷ Jura, ý là nơi chứa các thiết bị sắp bị tuyệt chủng, là nơi chứa các cái máy xét nghiệm to đùng, là các cái máy thương mại trên thị trường hiện có. Cái máy này có thể làm được xét nghiệm chuẩn với lượng máu chuẩn. Còn phòng 2 là phòng Normandy. Phòng này được ví von với cuộc đổ bộ của quân đồng minh lên Normandy, đánh dấu của cách mạng giải phóng châu Âu của ách phát xít của quân đồng minh. Ví von là Edison. Cái máy Edison này được chứa ở phòng số 2 và sẽ là cuộc cách mạng của ngành thiết bị y tế. Và điều thú vị ở đây là mỗi khi cần xét nghiệm kết quả tử tế thì công ty dùng phòng 1 là phòng chứa các máy xét nghiệm thông thường. Phòng này cũng là phòng để tiếp các cơ quan chức năng, các cơ quan thanh tra chính phủ của Mỹ như là FDA, như là CMS. Còn phòng 2, phòng Edison, phòng Normandy là nơi trình diễn với các nhà đầu tư, thậm chí với cả Phó Tổng thống Biden tại thời điểm đó. Biden không hề biết rằng công ty đã bịp ông, nên ông đã ca tụng nó là phòng thí nghiệm của tương lai. Có thể thấy Elizabeth cực kỳ giỏi, công ty này cực kỳ giỏi trong việc tận dụng các cái mối quan hệ khổng lồ để tạo ra hình ảnh sáng sủa cho công ty của mình. Chỉ có một điều là tỷ lệ lỗi, tỷ lệ hỏng, tỷ lệ đưa ra kết quả xét nghiệm sai của phòng này là cực kỳ cao. Năm 2007, Steve Jobs ra mắt iPhone và được cả thế giới công nghệ nể phục vì đã hồi sinh Apple từ đống tro tàn với iMac, iPod và iPhone. Rất nhiều người cuồng Steve Jobs, nhưng Elizabeth còn điên hơn họ gấp 10 lần. Cô bắt chước mọi thứ có thể từ Apple. Cô gọi chiếc máy của Theranos là iPod của ngành y tế. Cô chiêu mộ mọi nhân viên của Apple có thể. Cô ký hợp đồng marketing với công ty làm thương hiệu cho Apple. Cô bắt đầu mặc áo cổ lọ và quần ôm màu đen đi làm mỗi ngày và bắt chước Steve Jobs y hệt những gì ông làm. Cô bắt chước Steve Jobs trong việc thuê cái xe Mercedes màu đen mỗi 6 tháng một lần và đổi xe mỗi 6 tháng một lần để tránh trong việc phải lắp biển số. Và càng lúc người ta càng tin rằng một cuộc cách mạng y tế đang đến gần thật sự, và những cái bước tiến thần tốc tiếp theo của công ty này và nhà sáng lập nổi bật này khiến cho ai cũng phải ngạc nhiên. Tầm nhìn của cô thu hút được hàng loạt nhân tài từ thung lũng Silicon Valley tới hỗ trợ,
Đội ngũ cố vấn và ban giám đốc toàn những tên tuổi lẫy lừng trong chính trị và kinh tế. Ngoại trưởng Mỹ George Shultz, người đã hơn 90 tuổi và ông cực kỳ nổi tiếng trong chính trường của Mỹ. Ông đã kết nối cho công ty cả chục nhân vật máu mặt khác. Bộ trưởng Ngoại giao lừng lẫy và được coi là một trong những người thông minh nhất thế giới, Henry Kissinger. Ông này ghi dấu ấn trong chiến tranh Việt Nam là sau cuộc chiến Điện Biên Phủ trên không năm 1972 tại bầu trời Hà Nội, sau khi rơi vô số máy bay và bẽ mặt với quân đồng minh, bẽ mặt với nhân dân Mỹ, thì Tổng thống Nixon và Henry Kissinger đã đàm phán với cả đại diện của Việt Nam là đồng chí Lê Đức Thọ và khi đó đồng ý để Mỹ rút quân khỏi Việt Nam. Và giải Nobel Hòa bình năm 1973 thì được Ủy ban Nobel trao cho đồng chí Lê Đức Thọ và Kissinger, trở thành một sự kiện rất là gây tranh cãi thời bấy giờ. Đồng chí Lê Đức Thọ khi đó đã từ chối nhận giải thưởng vì cho rằng hòa bình chưa thực sự lập lại trên đất nước Việt Nam và người xứng đáng nhận giải thưởng Nobel Hòa bình chính là nhân dân Việt Nam. Ngoài Henry Kissinger, George Shultz, trong ban giám đốc của Theranos còn có Bộ trưởng Quốc phòng James Mattis, còn có cựu giám đốc của ngân hàng lớn nhất Mỹ là Wells Fargo, còn có cựu lãnh tụ của Thượng viện Mỹ và rất nhiều người nổi tiếng khác. Elizabeth là một người bán hàng tuyệt vời. Cô có khả năng thôi miên người đối diện khi nói chuyện bằng cặp mắt xanh mở to, nhìn đăm đăm và không chớp mắt, khiến cho người ta có cảm giác mình là trung tâm của cả vũ trụ. Và giọng nói của cô được cho là trầm bất thường, khiến cho ai cũng phải ngạc nhiên. Và Ngoại trưởng George Shultz thì tin tưởng cô còn hơn con cháu trong nhà. Ông nói, với người phụ nữ này, tôi nhìn đâu cũng thấy một động lực thuần khiết và trong sạch và cô ta thực sự muốn làm cho thế giới tốt đẹp hơn. Còn Bộ trưởng Quốc phòng James Mattis thì xúc động chia sẻ, cô ấy là một trong những người có ý thức đạo đức chín chắn và trưởng thành nhất mà tôi từng biết. Còn Tim Draper, giám đốc nổi tiếng của quỹ đầu tư DFG, đã nói sau này khi mà Theranos phá sản, đây là cách mà tôi nhìn nhận sự việc, là cô ấy không nói dối tôi. Tôi là một nhà đầu tư và tôi đã mất toàn bộ khoản đầu tư của mình, nhưng tôi vẫn dành sự tôn trọng cao nhất cho những gì cô ấy đang cố gắng đạt được, cho tất cả công sức cô ấy đã bỏ ra và tất cả những điều cô ấy đang cố gắng làm cho thế giới. Chưa hết, rất nhiều người khác như là Don Lucas và Larry Ellison, cả hai nhà đầu tư nổi tiếng này cũng trong hội đồng quản trị và là người thường xuyên cho cô lời khuyên và hỗ trợ cô trong việc kết nối những nhân vật giá trị khác. Nhưng còn một người lớn tuổi khác vô cùng quan trọng với cô, đó là Sunny. Thời còn học trung học, khi Elizabeth tham gia một trại hè ở Bắc Kinh, cô mới lớp 11, cô nhỏ tuổi nhất đoàn và không kết bạn được với ai. Sunny là người lớn tuổi nhất trong nhóm này đã đứng ra giúp đỡ cô. Là một người Mỹ gốc Ấn, Sunny tới Mỹ học đại học và sau đó làm cho Microsoft ở vị trí kỹ sư phần mềm. Từ năm 1999, Sunny gia nhập một công ty khởi nghiệp có tên là commercebiz.com, công ty chuyên cung cấp dịch vụ đấu giá trực tuyến cho các doanh nghiệp. Bong bóng công nghệ khi đó đang ở thời kỳ đỉnh cao. Một công ty đi đầu trong lĩnh vực này có tài sản tăng gấp 10 lần chỉ sau một năm IPO, sau một năm lên sàn. Và chính công ty công nghệ đầu ngành này đã đứng ra mua công ty mà Sunny đang làm việc là công ty commercebiz.com kia với giá 232 triệu đô. Khi đó công ty của Sunny mới có 3 khách hàng đang thử nghiệm sản phẩm và chưa có doanh thu. Sunny đột nhiên bỏ túi 40 triệu đô la ở thương vụ trên vì vai trò CTO và chỉ 5 tháng sau, bong bóng công nghệ vỡ và cả hai công ty này đều phá sản. Với nhiều người, có vẻ như Sunny quá may mắn, nhưng với Elizabeth thì cô tin rằng Sunny là mẫu doanh nhân công nghệ mà cô muốn trở thành. Cô đã trở thành người tình của Sunny và thậm chí tuyển dụng Sunny làm phó chủ tịch của Theranos, hỗ trợ cô điều hành. Cô cũng thường xuyên ở nhà của Sunny và nghe theo lời khuyên của ông ta. Theo nhân viên của Theranos thì Sunny là một con người muốn lãnh đạo và điều hành bằng nỗi sợ. Ông ta thường xuyên giày vò và chửi mắng nhân viên. Ông ta bị bệnh là cuồng điểm danh nhân viên và gây sức ép liên tục cho nhân viên. Do văn hóa này của Sunny và Elizabeth, trong việc sa thải bất kỳ ai mà không đưa ra lý do thì tỷ lệ nghỉ việc của nhân viên cực kỳ cao. Và cuối cùng Elizabeth đã bị bao quanh bởi những người tán thành với cô, đồng ý với cô mà không suy nghĩ, hoặc những người chỉ đơn giản là quá sợ hãi để nói lên điều gì đó. Ví dụ như là công ty đã thuê một số công nhân, một số nhân viên từ nước ngoài. Những người này có visa làm việc tại Mỹ và nếu mà họ không có việc thì họ sẽ phải rời Mỹ ngay. Vì vậy họ không dám nói lên vì họ quá sợ bị sa thải. Có những nhân viên thì mô tả Sunny như một kẻ tàn bạo. Anh ta rất là thô bạo, hung hăng và đáng sợ với nhân viên. Lúc nào cũng soi và giám sát tất cả mọi người qua camera an ninh để kiểm tra xem họ làm việc bao lâu và la mắng họ một cách giận dữ bất thường nếu họ không làm thêm giờ nhiều. Sunny đã làm cho nhiều nhân viên phải khóc với các cuộc thẩm vấn và lạm dụng quyền lực của mình, theo dõi mọi thứ họ làm, xem lịch sử duyệt web, cài phần mềm ghi lại mọi từ họ gõ trên máy tính, bao gồm cả lễ tân của công ty. Và điều này được cho là một phần của văn hóa bí mật của công ty mà Elizabeth và Sunny xây dựng lên. Bất kỳ ai đi vào tòa nhà của công ty sẽ phải ký một thỏa thuận bảo mật thông tin và được hộ tống bởi nhân viên an ninh trong suốt thời gian ở đây, kể cả khi bạn đi vào nhà vệ sinh.
và nhân viên không được phép đề cập đến tên Theranos trong hồ sơ LinkedIn của họ, hoặc thậm chí nói chuyện với gia đình về công việc của họ đang làm gì. Công ty còn chặn tính năng trò chuyện trên máy tính của nhân viên, và bạn không thể nhắn tin cho đồng nghiệp ở nhóm khác được. Điều này có nghĩa là công ty bị tách biệt ra và phân chia nhiều nhóm rất nhiều. Mặc dù là họ rất cần cái sự kết nối, cần sự trao đổi thông tin giữa các nhóm phân tích hóa học, phân tích hóa chất và nhóm kỹ thuật làm máy móc với nhau, và làm chậm quá trình nghiên cứu. Tuy nhiên công ty này thì luôn khẳng định đây là một cái sự bí mật cần thiết để bảo vệ bí mật thương mại, bảo vệ chúng tôi khỏi đối thủ. Nhưng thực tế, cách họ làm như vậy để che đậy tất cả những cái lời nói dối về trạng thái công nghệ của họ và cách công ty được điều hành bởi hai con người kia ra sao. Và khi bất kỳ một nhân viên nào bị sa thải, họ sẽ phải ký một thỏa thuận rằng không tiết lộ, không kể bất cứ điều gì đã xảy ra trong thời gian làm việc tại đây, và không thể nói chuyện với đồng nghiệp nào khi ra đi, và phải rời khỏi công ty ngay lập tức. Chưa hết, Theranos thuê một trong những công ty luật hàng đầu và đe dọa kiện ai đó, bất kỳ ai, nếu đề cập đến bất kỳ điều gì họ thấy tại công ty. Và Sunny cũng sẽ yêu cầu giám đốc IT tìm ra các thông tin bẩn về nhân viên trong thời gian họ làm việc để sử dụng như một công cụ đe dọa trong tương lai nếu họ bày tỏ ý kiến. Và với một cái áp lực đe dọa lớn như thế, với một cái sự đe dọa về kiện tụng của một công ty 9 tỷ đô la như thế, thì bất kỳ nhân viên nào cũng rất sợ hãi, vô cùng sợ hãi trong việc đứng lên hay làm chứng bất kỳ điều gì chống lại công ty này. Henry Moseley của Theranos là một người kỳ cựu của thung lũng Silicon. Ông từng làm tại Intel, ông từng lãnh đạo bộ phận tài chính của 4 công ty khác nhau, trong đó 2 công ty đã IPO thành công lên sàn chứng khoán. Moseley cũng bị thu hút bởi Elizabeth bởi tầm nhìn của cô, đặc biệt là những nhân vật tài năng, dày dạn kinh nghiệm trong rất nhiều lĩnh vực vây quanh cô và hỗ trợ công ty nhỏ, công ty bé, công ty mới khởi nghiệp này. Chủ tịch hội đồng quản trị của công ty là Lucas, là một nhà đầu tư mạo hiểm nổi tiếng, từng đỡ đầu cho Larry Ellison, là người giúp đưa Oracle IPO lên sàn chứng khoán vào năm 1980 và đưa Ellison trở thành một trong những tỷ phú giàu nhất thế giới. Cả Lucas và Ellison, hai con người rất thông minh, đều đầu tư vào Theranos rất sớm. Chưa hết, giám đốc điều hành công ty là Kem, cựu giám đốc của IBM. Ông này có 30 năm kinh nghiệm. Giám đốc bán hàng thì có 25 năm kinh nghiệm trong mảng dược phẩm, công nghệ sinh học. Rồi phó chủ tịch phụ trách sản phẩm John Howard thì từng làm giám đốc chi nhánh sản xuất chip của Panasonic, và hàng đống những nhân vật máu mặt khác trong hội đồng quản trị ở trên nữa. Với các công ty khởi nghiệp thì một trong số các nhân vật trên nằm trong đội ngũ là bạn bắt đầu có thể gọi vốn hàng triệu đô la được rồi, vì bạn đã thuyết phục được họ tin tưởng vào tầm nhìn và sứ mệnh của công ty. Và những con người có vô cùng nhiều kinh nghiệm, vô cùng nhiều kiến thức, vô cùng nhiều trải nghiệm như thế, chắc chắn là họ đã nghiên cứu bạn rất là kỹ, chắc chắn là họ đã thẩm định bạn rất là kỹ, đúng không? Nhưng Theranos thì làm tốt hơn như vậy rất nhiều. Và bạn thấy rất nhiều nhân vật tầm cỡ, rất nhiều nhân vật giỏi giang như vậy cùng tập trung ở một công ty mới thành lập. Moseley cũng tin tưởng vào thị trường mà công ty đang theo đuổi, vì mỗi năm các công ty dược phẩm đang chi ra hàng chục tỷ đô la cho các cái thử nghiệm lâm sàng để kiểm tra thuốc mới. Thế thử nghiệm lâm sàng là cái gì? Thử nghiệm lâm sàng là một cái quá trình mà khi bất kỳ công ty dược nào chuẩn bị đưa ra thuốc mới ngoài thị trường thì họ cần phải thực hiện kiểm tra để đánh giá cái tính an toàn và hiệu quả của loại thuốc này trên người. Và quy trình này được chia làm 4 giai đoạn. 4 giai đoạn này đánh giá tính an toàn của thuốc trên người tình nguyện khỏe mạnh, rồi đánh giá hiệu quả của thuốc trên nhóm người mắc bệnh, rồi đánh giá hiệu quả và an toàn của thuốc trên một nhóm lớn hơn những người mắc bệnh, rồi theo dõi tác dụng phụ của thuốc có thể xảy ra là cái gì. Và quá trình này thì tốn nhiều năm và tốn kém nhiều chi phí. Và hàng năm các công ty dược đang chi ra hàng chục tỷ đô la cho phần này. Và công nghệ của Theranos trong việc lấy máu tại nhà và gửi đi rất nhiều kết quả xét nghiệm quan trọng sẽ giúp giảm các chi phí của hãng dược này xuống 30% và vô cùng thành công. Và Elizabeth thì luôn yêu cầu ông đưa ra những dự báo cực kỳ lạc quan cho công ty, theo kiểu biểu đồ đang đi ngang rồi tăng vọt dựng đứng lên mặt trăng theo kiểu bùng nổ. Với các công ty công nghệ thì nói quá về dự báo tài chính cũng không có gì quá lo ngại, bởi vì họ sẽ trải qua một quá trình đầu tư ban đầu, đầu tư phần cứng, nghiên cứu, đầu tư hạ tầng, đầu tư con người rất lớn. Nhưng mà sau đó khi ký được những hợp đồng lớn, khi mà sản phẩm đi vào sử dụng thì chắc chắn doanh thu sẽ tăng vọt. Đấy là trường hợp sản phẩm có thị trường và sản phẩm tốt. Giám đốc tài chính Henry Moseley cũng thường xuyên tiếp các nhà đầu tư và đối tác cùng với Elizabeth, nơi các nhà đầu tư được trải nghiệm công nghệ xét nghiệm máu tối tân của công ty này, bằng cách là trích và giọt máu từ đầu ngón tay của nhà đầu tư, cho máu vào hộp nhựa nhỏ màu trắng, rồi hộp này được đưa vào một thiết bị là máy Edison, rồi các nhà đầu tư theo dõi trên màn hình máy tính, nhìn thấy máu được truyền đi, máu được xét nghiệm tự động, máu được chuyển qua các hệ thống ống siêu nhỏ, và sau đó kết quả được trả ra rất là nhanh chóng. Rất ấn tượng, rất choáng ngợp. Thay vì mất hàng giờ chọc, hút, lấy máu trên ven ở tay và đủ các loại thiết bị xét nghiệm cồng kềnh khác, bây giờ các nhà đầu tư có thể thấy kết quả xét nghiệm máu của mình chỉ trong vòng chưa đến nửa giờ.
Thế nhưng sự thực, kết quả trên màn hình máy tính là hình ghi sẵn, là video được dựng sẵn. Bởi vì máy Edison thì rất hay trục trặc, nên kết quả trả ra thì không đúng, đôi lúc nó còn không hoạt động và nó không trả lại kết quả luôn. Vì vậy, toàn bộ khâu lấy máu đưa vào hộp Edison là đúng, nhưng màn hình và kết quả hiển thị được trả ra thì được ghi sẵn và được làm sẵn để chiếu cho nhà đầu tư xem. Với Henry Moseley, đây là lừa dối nhà đầu tư, và việc này vượt qua giới hạn về đạo đức mà ông không bao giờ cho phép mình làm. Ông gặp Elizabeth và ông nói với cô bằng giọng lo lắng: "Chúng ta đang lừa dối các nhà đầu tư, chúng ta không thể làm như vậy được." Mặt người sáng lập lạnh như băng, và cô ném cái nhìn nguy hiểm về vị giám đốc tài chính của mình. "Moseley, ông không có tinh thần đồng đội, tôi nghĩ ông nên rời khỏi đây ngay lập tức." Rời khỏi ngay lập tức đồng nghĩa với việc bị sa thải ngay lập tức. Đúng vậy. Ngay sau đó, Henry Moseley cùng với nhân viên an ninh đi kèm lập tức phải ký vào các giấy tờ thỏa thuận không tiết lộ thông tin và ngay lập tức phải rời khỏi văn phòng. Và sau vụ này thì Elizabeth không thuê bất kỳ ai làm giám đốc tài chính nữa để đỡ phải hỏi han nhức đầu và đặt câu hỏi về công ty. Và Theranos tiếp tục gây ấn tượng. Sau một cuộc họp với tập đoàn dược phẩm Novartis của Thụy Sĩ, cùng với lời hứa hẹn của công ty đang đàm phán hợp đồng độc quyền cùng 5 hãng dược phẩm lớn, doanh thu mang về hứa hẹn lên tới 1,5 tỷ đô la. Và công ty tiếp tục huy động được thêm 32 triệu đô la nữa với định giá 165 triệu đô trong một công ty chỉ mới 3 năm tuổi. Cả phố Wall và Silicon Valley cùng sôi sục. Vào tháng 6 năm 2010, Facebook niêm yết công ty với định giá 23 tỷ đô. Chỉ nửa năm sau, con số này tăng gấp đôi, tăng lên hơn 50 tỷ đô. Twitter, mạng xã hội tiếp theo định giá hơn 1 tỷ đô la cũng vào thời điểm đó. Uber và các công ty công nghệ khác bắt đầu ra mắt dịch vụ gọi xe vào năm sau đó. Lãi suất của Mỹ khi đó được Fed đang hạ xuống ở mức chỉ quanh 0% một năm, và các nhà đầu tư cầm trong tay hàng đống nguồn vốn rẻ mạt đang đi săn lùng những khoản đầu tư có lợi nhuận cao hơn. Walgreens, đây là một chuỗi nhà thuốc nổi tiếng của Mỹ có hơn 10.000 cửa hàng. Họ cũng làm như vậy. Họ lập ra một ban cố vấn chuyên đi tìm các ý tưởng kinh doanh mới để thổi sức sống vào công ty 110 tuổi này. Bằng một thế lực nào đó, Elizabeth đã email cho Walgreens và giới thiệu cho họ về một công ty có thể giúp cho các bệnh nhân mua hàng ở hiệu thuốc của họ có thể làm xét nghiệm với chỉ vài giọt máu ở đầu ngón tay và nhận về kết quả sau chưa đầy 1 giờ đồng hồ. Walgreens khi đó có thể thêm hàng trăm triệu đô la doanh thu với dịch vụ xét nghiệm bổ sung và doanh thu thuốc bổ sung khi ứng dụng công nghệ này trong chuỗi phòng khám. Hai bên xúc tiến bay qua bay lại với nhau như con thoi. Elizabeth và Sunny với gặp ban giám đốc của Walgreens, họ cùng nhau thống nhất sẽ đặt 90 máy Edison tại các quầy thuốc vào cuối năm 2011. Walgreens sẽ đầu tư 75 triệu đô la cho Theranos vào dự án này. Và nếu thành công, họ sẽ mở rộng phạm vi ra 10.000 cửa hàng trên toàn quốc. Để đạt được deal ngon như này là Elizabeth và Sunny đã nổ banh xác rằng máy Edison có thể thực hiện 192 loại xét nghiệm khác nhau chỉ với một vài giọt máu trích ra từ đầu ngón tay của bệnh nhân, và kết quả hoàn toàn chính xác. Nhưng trong thực tế, nó chỉ có thể thực hiện được 12 kết quả, và trong số 12 kết quả này thì tỷ lệ sai vẫn là cực kỳ cao. Và hay hơn nữa, Walgreens chỉ là một trong những hãng bán lẻ lớn nhất mà Theranos đang vay vãn. Đây là Safeway, một trong những chuỗi siêu thị lớn nhất Mỹ, cũng ấp ủ cung cấp thêm dịch vụ y tế cho những cửa hàng của mình để tăng thêm gắn kết với khách hàng, tăng thêm dòng doanh thu cho chuỗi siêu thị già nua đã 97 năm tuổi này. Họ cũng rất hào hứng với việc bỏ ra hàng trăm triệu đô la đặt cọc cho Theranos. Họ đầu tư xây dựng thêm các căn phòng sang trọng, ốp đá và gỗ cao cấp để đón các máy Edison về. Và Elizabeth thì cực kỳ giỏi khi mô tả công nghệ đột phá, độc quyền của mình như một giải pháp giúp cho các ông lớn bán lẻ này, các ông lớn già nua này trẻ trung trở lại. Ai cũng sợ mất phần khi mà không ứng dụng công nghệ này. Và tình trạng FOMO này xảy ra, ai cũng sợ hãng khác sẽ ứng dụng nó trước và mình sẽ bị tụt hậu. Và có vẻ như lần đầu tiên công chúng có thể sử dụng máy của Theranos, và cả Walgreens, cả Safeway đều rất nghiêm túc với thỏa thuận này. Nhân đó, Elizabeth tiếp tục gọi vốn thêm khoảng 400 triệu đô la từ các nhà đầu tư, những người giờ đây cảm thấy tuyệt vời và mọi thứ với công ty dường như rất là tốt đẹp, đang đi rất đúng hướng và chuẩn bị bùng nổ tới nơi rồi. Họ đều cho rằng là không có cách nào mà Theranos có thể triển khai bài kiểm tra này nếu mà công nghệ của nó lở. Nếu mà công nghệ của nó không ngon làm sao mà dám làm như thế? Mà tại sao các ông lớn kia không thẩm định điều đó, không kiểm tra điều đó, đúng không? Vì vậy, các nhà đầu tư giàu có lại đổ thêm tiền vào và không đặt ra quá nhiều câu hỏi vì họ không muốn bỏ lỡ cơ hội đầu tư vào một công ty rất là cách mạng. Và trong nhiều nhà đầu tư này có những cái tên nổi tiếng như là Rupert Murdoch, là ông trùm truyền thông sở hữu tờ Washington Post, và gia đình Walton sở hữu thương hiệu Walmart, là một trong các gia đình giàu nhất thế giới, và điều đó càng làm tăng thêm uy tín cho Theranos. Tuy nhiên, với kế hoạch được ra mắt từ năm 2011,
Nhưng mà máy thì hoạt động lởm, công nghệ thì chưa thể làm xong, nên Elizabeth tiếp tục cố gắng trì hoãn thời gian. Và những lý do này rất là kỳ lạ. Có lần thì công ty nói là họ chậm tiến độ vì một trận động đất tại Nhật Bản, gây ra cái việc ảnh hưởng đến linh kiện. Thế rồi nhân viên bộ phận nghiên cứu bị nghỉ mất, hay là nhà thầu biến mất không rõ lý do. Và sau đó, sau gần 2 năm trì hoãn, tới tận 2013, thì Elizabeth không thể trì hoãn được nữa và cô ta phải đưa ra quyết định. Nhưng mà nếu lúc đó cô ta nói rằng công nghệ này lởm, công nghệ này không hoạt động, thì sẽ mất hợp đồng với World Green, mất hợp đồng với Safeway và phải hoàn trả lại hàng trăm triệu đô la. Và khi đó thì Elizabeth nhận ra rằng công ty có thể đi tong. Hay là một cách khác hay hơn nhỉ? Cô ta chỉ đơn giản là đặt các cái máy lỗi vào cửa hàng và hy vọng rằng mọi thứ hoạt động, hoặc tìm mọi cách để nó hoạt động. Điều này là vô cùng liều lĩnh và thiếu trách nhiệm. Cho đến giờ thì Elizabeth đã lừa dối các nhà đầu tư, nói dối họ về công nghệ, nói dối họ về cách điều hành, nói dối họ về khả năng tài chính và tiềm năng của công ty. Nhưng bây giờ khi đưa cái này ra công chúng, cô đang lừa dối công chúng, cô đang phép cho người dân sử dụng những cái máy này, những cái công nghệ không rõ ràng này. Và nếu ai đó dùng cái máy Edison này làm ra kết quả sai, điều đó có thể khiến tới việc điều chỉnh thuốc, tới cái việc chữa trị sai và có thể gây tử vong. Thậm chí nếu có thể chẩn đoán mắc kết quả sai hoặc một cái bệnh mà họ không có, thì họ sẽ rất hoảng loạn và gây ra nhiều tình trạng khác nhau. Nhưng Elizabeth tiếp tục đẩy mạnh và World Green, Safeway cùng công bố ngày ra mắt. Trong đó Theranos đưa ra một phương pháp mới là chỉ thu thập máu trong các cửa hàng và gửi máu này về một phòng thí nghiệm gần đó mà công ty đã thiết lập. Tuy nhiên, khi những khách hàng tới những cửa hàng của World Green và Safeway để lấy máu, thì họ nghe rằng được quảng cáo bằng lấy máu qua đầu ngón tay và chỉ lấy ra một vài giọt máu nhỏ. Nhưng mà khi họ đến thì thực sự họ vẫn tiếp tục bị lấy máu qua ven như bình thường. Trong khi lời quảng cáo thì nói rằng kết quả sẽ được sẵn sàng chỉ trong vòng vài giờ, thậm chí chưa tới 1 giờ, nhưng thực tế kết quả trả lại mất đến vài tuần. Đơn giản thì trên website, trên thông tin, toàn bộ các thứ được quảng cáo như một trải nghiệm cách mạng, nhưng mà dường như đến đây chỉ là một bài kiểm tra máu rất bình thường. Và để tạo ra ấn tượng rằng mọi thứ đang diễn ra tốt, thì Theranos đã lấy máu của bệnh nhân và dùng các cái máy của bên thứ ba, dùng các máy thương mại trên thị trường từ cái phòng công viên Kizura kia kìa để kiểm tra các kết quả này. Và nhiều người cũng không nhận ra rằng Theranos thậm chí còn không sử dụng công nghệ của chính họ. Và công ty tiếp tục lấy máu của bệnh nhân ở phòng khám theo cách thông thường lấy từ ven và chuyển về phòng thí nghiệm để xét nghiệm bằng máy của bên thứ ba và giả vờ với tất cả mọi người rằng đây là kết quả xét nghiệm của riêng họ. Thế nhưng tình hình trở nên tồi tệ và không đơn giản như thế. Cái phòng thí nghiệm mà công ty thành lập gần các cửa hàng thì được lắp ráp rất là vội vã. Rất nhiều nhân viên họ thuê không có kinh nghiệm. Những người có kinh nghiệm hơn thì thường bỏ việc hoặc bị sa thải vì những người này chỉ trích cách làm việc. Những người này cho rằng kết quả ở đây, máy móc ở đây không chính xác và không đảm bảo kết quả. Ví dụ khi giám đốc một phòng thí nghiệm nghỉ việc vì lo ngại rằng các mẫu máu này không được xử lý đúng cách, không được bảo quản đúng cách, thì họ được thay thế bằng một bác sĩ da liễu. Có rất nhiều mẫu máu được gửi đến các phòng thí nghiệm dùng dịch vụ của FedEx, tức là dịch vụ chuyển phát nhanh, và bưu kiện thường bị làm nóng quá, không được giữ đúng nhiệt độ và làm đông máu, vì vậy máu không cho ra kết quả đúng. Và một số bệnh nhân đã bắt đầu chú ý đến kết quả xét nghiệm rất bất thường. Một người trẻ khỏe mạnh thì nhận kết quả cho rằng anh ta mắc bệnh ung thư. Anh ta hoảng loạn và chạy vội vàng đến bệnh viện, nhưng mà xét nghiệm vài bệnh viện khác nhau thì kết quả lại rất bình thường. Có bệnh nhân khác nhận về kết quả lượng đường trong máu cao bất thường và cho rằng mình bị đái đường đến nơi rồi. Đến bệnh viện kiểm tra thì cũng cho thấy bình thường. Có bệnh nhân khác thì thậm chí còn thấy một chỉ báo rằng là mình sắp sửa lên cơn đột quỵ đến nơi. Anh ta vội vàng gọi bác sĩ để tới bệnh viện kiểm tra, nhưng kết quả cũng hoàn toàn bình thường. Những lời phàn nàn này, những lời bất bình này gửi tới công ty, gửi tới World Green thì nhận được sự im lặng bí ẩn. Và thậm chí các lãnh đạo của những tập đoàn bán lẻ này cũng lờ đi. Tại sao các nhà quản lý, các lãnh đạo cao cấp của các thương hiệu trăm tỷ đô kia lại dễ tính như thế? Tại sao họ lại không nghi ngờ như vậy? Tại sao họ lại lơ đi những cái phàn nàn của khách hàng của mình? Có thể họ nghĩ rằng Theranos được hỗ trợ bởi các nhà đầu tư uy tín lớn nhất thế giới. Tại sao nó lại nói dối với công nghệ? Họ cũng thực sự không muốn bỏ lỡ một thỏa thuận có thể mang lại lợi nhuận lớn cho tập đoàn của họ đến như vậy. Và đặc biệt là Elizabeth nói rằng nếu họ bỏ lỡ thì cô ấy sẽ làm việc với những đối thủ lớn nhất của họ. Và trong một thời gian ngắn, Elizabeth có vẻ như rất thành công. Cô được bổ nhiệm làm đại sứ Hoa Kỳ cho doanh nghiệp toàn cầu. Cô được bổ sung thêm vào hội đồng giảng viên tại Harvard và được mô tả như một người anh hùng. Năm 2013, khi mà Theranos công bố khai trương dịch vụ lấy máu này với World Green và Safeway, các nhà đầu tư vô cùng phấn khích và mặc kệ cho các bệnh nhân đang kêu la oái oái vì kết quả xét nghiệm sai, và hoạt động trong các phòng xét nghiệm của Theranos thì đang rối bời. Bên ngoài,
công ty đang thu hút được thêm rất nhiều vốn đầu tư và bắt đầu được công chúng biết đến và nổi tiếng hơn nữa. Sau từng đó sự kiện, công ty đã thực hiện được 12 vòng gọi vốn. Tổng vốn đầu tư vào công ty là 724 triệu đô la và đưa định giá của công ty này lên 9 tỷ đô. Một công ty mới có 55 triệu đô la doanh thu và 100 nhân viên. Từ năm 2014 thì tạp chí Forbes đã xướng danh Elizabeth Holmes là tỷ phú tự thân trẻ nhất thế giới, có tài sản tới 4,5 tỷ đô la vì cô sở hữu một nửa công ty. Định giá công ty trên doanh thu khi đó là 181 lần, là cực kỳ cao với mọi tiêu chuẩn về khởi nghiệp. Tất cả điều này dựa trên những hứa hẹn của Elizabeth về công nghệ đột phá còn nằm trong phòng thí nghiệm, dựa vào tài bán hàng của cô và sự khéo léo thực sự của Elizabeth khi lựa gió đưa thuyền với các hãng dược phẩm, với các chính trị gia, với các hãng bán lẻ để tạo nên một bức tranh tuyệt đẹp cho nhà đầu tư. Và sau đó thì cô bắt đầu xuất hiện trên mọi nơi, Forbes, CNBC, CNN, Fox Business và gần như tất cả mọi người đều muốn đưa tin vào câu chuyện của cô. Và họ so sánh câu chuyện của cô với những nhà sáng lập nổi tiếng khác như là Mark Zuckerberg của Facebook, Steve Jobs của Apple. Nhưng mà điều có lẽ họ bỏ quên rằng là lập trình máy tính là điều chúng ta có thể học trong một thời gian ngắn. Nhưng mà Elizabeth bỏ học trong một ngành kỹ thuật hóa học và vài tháng sau bắt đầu một công ty y tế cách mạng thì có vẻ rất đáng ngờ. Thế nhưng truyền thông và nhà đầu tư đều mong muốn tin vào câu chuyện tuyệt vời này. Họ mong muốn tin vào câu chuyện một sinh viên bỏ học trẻ tuổi có thể thay đổi thế giới và cứu rất nhiều người, nên họ đã tin vào cái mà họ muốn tin. Nhưng trong thực tế, tài năng thực sự của Elizabeth không phải trong y học hay là kinh doanh, mà tài năng thực sự của Elizabeth có lẽ là khả năng bán hàng, là khả năng kể chuyện và thuyết phục người khác, lừa dối người khác. Cô tham gia một bài nói chuyện trên TED Talk, nơi cô chia sẻ câu chuyện và nỗi đau, mất mát của chú cô mất do ung thư và cách mà ông chú đau đớn, cách mà cô đau đớn. Và cô muốn xây dựng Theranos để mọi người không mất đi người thân quá sớm và người thân cũng không trải qua nỗi đau như cô đã từng trải qua. Tuy nhiên, câu chuyện này thực ra là make up lên và cô cũng chẳng gần gũi, chẳng thân quen gì với ông chú của mình. Cô chỉ sử dụng cái chết của ông chú như một phần, như một câu chuyện, như một lý do cho hành động của mình. Và cô dùng câu chuyện này vắt kiệt cái chết của ông để khai thác cảm xúc của người khác và tạo ra một câu chuyện của cô tốt hơn. Là một nhà kể chuyện xuất sắc, là một người kết nối xuất sắc, cô bao quanh mình bằng những người đàn ông có quyền lực lớn tuổi tin tưởng vào cô và cô nhúng mình một vòng tròn chính trị rất nổi tiếng. Và điều này càng làm tăng uy tín thêm cho cô và mang lại cho cô nhiều sự chính thức, nhiều cơ hội, nhiều quyền lực để lừa đảo hơn. Và việc có nhiều cái tên tuổi nổi bật như vậy trên ban quản trị có nghĩa là không ai thực sự nghi ngờ vào công ty. Họ đâu dám nghi ngờ một ban cố vấn, một ban lãnh đạo, một công ty khởi nghiệp khi có quá nhiều người uy tín được đánh giá trên thương trường hàng 50 năm, 70 năm như thế. Nhưng chúng ta đều bỏ qua một điều rằng trong hội đồng quản trị của công ty, trong ban giám đốc của công ty, không một ai có kiến thức y tế về máu và khoa học. Và rõ ràng là càng nhiều người nổi tiếng đầu tư vào Theranos thì càng ít người hỏi về công ty này. Các nhà đầu tư cũng thế, họ không kiểm tra thông tin, họ không làm thẩm định vì họ đơn giản tin tưởng rằng những nhà đầu tư trước đó đã thực hiện công việc này rồi. Rõ ràng là ai cũng có thể bị lừa và rất nhiều nhà đầu tư đã mất tiền, uy tín và cả tình cảm của mình sau này khi đầu tư vào Theranos. Mặc dù trong số họ là có những người cực kỳ thông minh, điều này cho thấy rằng ai trong chúng ta cũng có thể bị hiệu ứng bầy đàn dẫn dắt. Khi chúng ta thấy hội đồng quản trị rất hoành tráng của một công ty nào đó, thấy các nhà đầu tư, các quỹ lớn mua cổ phiếu của công ty nào đó, chúng ta mặc định nghĩ rằng những ông lớn chắc là đã xem xét cẩn thận rồi và chúng ta có thể bỏ qua khâu thẩm định độc lập. Nhưng trong đầu tư thì lại có quá nhiều cạm bẫy như vậy. Và trong việc quản trị đầu tư thì bản thân Cú có một quan điểm là không dựa vào nguồn tin nào để đưa ra quyết định cả, kể cả đấy là ông trời. Mọi thứ cần được xem xét kỹ lưỡng trên nhiều góc độ khác nhau thật chắc chắn. Và khi đã đầu tư rồi thì kể cả tự tin tới mấy thì các khoản đầu tư đều cần phải được quản trị rủi ro, vì chẳng ai có thể biết chắc được ngày mai thị trường chứng khoán lên hay là xuống. Chính vì vậy, mặc dù trong 3 năm qua thị trường chứng khoán Việt Nam biến động rất là mạnh, nhưng hiệu quả đầu tư của S-Stock của Cú luôn đạt mức xấp xỉ 20% một năm. Và nếu duy trì được mức tăng trưởng như vậy thì nếu chúng ta đầu tư 100 triệu, sau 4 năm sẽ tăng gấp 2 thành 200 triệu, và sau 9 năm sẽ gấp 5 thành 500 triệu, và sau 13 năm sẽ gấp 10 là thành 1 tỷ. Và nếu bạn nào quan tâm tới S-Stock để tiền của mình được đầu tư bởi một tổ chức những người chuyên nghiệp thì hãy nhắn tin cho mình theo số điện thoại này hoặc inbox cho Cú nha. Quay lại với Theranos nào. Và có vẻ như hào quang của Elizabeth sẽ tiếp tục tỏa sáng, định giá của Theranos sẽ tiếp tục tăng, sự hưng phấn của các nhà đầu tư sẽ còn kéo dài. Nhưng rồi tới một ngày, mọi thứ đã thay đổi. Một phóng viên tại Wall Street Journal tên là John Carreyrou nhận được một gợi ý nặc danh rằng công ty Theranos đang nói dối về tất cả mọi thứ. Điều này là khởi đầu của một cuộc điều tra của John và công ty, là sự kết thúc cho Elizabeth.
John cố gắng tìm ra vài cựu nhân viên của Theranos và họ rất lo lắng khi nói chuyện với phóng viên vì họ đã phá vỡ hợp đồng không tiết lộ thông tin. Nhưng may mắn là nhiều người trong số họ bị cảm thấy áy náy và họ cảm thấy đạo đức của họ cần phải nói ra những điều họ biết về Theranos và họ kể cho anh ta nghe sự thật đen tối này. John cũng tìm ra các bác sĩ đã sử dụng dịch vụ của Theranos tại các phòng khám của Walgreens Safeway và họ xác nhận rằng họ nhận được kết quả kiểm tra rất là bất thường và bệnh nhân thì sai lệch liên tục. John bắt đầu ghép lại câu chuyện và tìm ra những dối lừa của Elizabeth. Nhưng Elizabeth ngay lập tức biết rằng John đang điều tra mình và công ty ngay lập tức thuê các thám tử riêng để rình rập John và rình rập các nhân viên đã rò rỉ thông tin. Cô ta còn thuê luật sư giỏi nhất nước Mỹ là David Boies. Ông này là một luật sư bất bại về bảo vệ công ty. Ông ta đe dọa kiện cả tờ báo Wall Street Journal và kiện bất kỳ nhân viên nào nghi là tiết lộ thông tin. Và với khối tài sản khổng lồ của một công ty kỳ lân 9 tỷ đô thì chiến lược của công ty này là có thể theo kiện hết vụ này tới vụ khác cho tới khi các đối thủ phá sản và kiệt quệ và ngồi tù. Và điều này tạo ra một sức ép vô cùng khủng khiếp và sự đe dọa tới mức hoảng loạn cho những người có ý định tiết lộ thông tin cho John. Và khi Elizabeth nhận ra rằng toàn bộ áp lực này, những lời đe dọa này vẫn không đủ để ngăn cản John đang viết một bài báo về Theranos và đăng lên Wall Street Journal, cô đã van xin chủ của tờ báo này, người sở hữu công ty này, cũng là nhà đầu tư của Theranos là tỷ phú Rupert Murdoch, để che giấu bài viết. Nhưng ông ta nói rằng ông ta không tham gia vào việc điều tra của các phóng viên, đó là việc của họ. Ông này có tiền nhưng rất đứng đắn, rất là chuẩn, mặc dù cũng đầu tư hơn 100 triệu đô vào Theranos rồi. Vì vậy, thay vào đó, Elizabeth và Sunny chuyển hướng. Cô ta đe dọa tất cả những nguồn tin kia, tất cả những bệnh nhân, tất cả những bác sĩ, tất cả những nhân viên cũ để đe dọa họ và bắt họ rút lại những lời tuyên bố của mình. Rất nhiều người hoảng sợ, nhưng có những người vẫn dũng cảm đứng ra. Đặc biệt là hai nhân viên trẻ của Theranos, Tyler Stute. Tyler Stute là cháu của George Stute và Eric Kachang. Cả hai đều đóng vai trò quan trọng đặc biệt trong việc giúp John tổ chức mọi thứ lại và phơi bày sự thật. Mặc dù Tyler Stute đã bị ông của mình từ mặt vì thằng cháu bố láo đã không tin tưởng ông, đã hại công ty, đã đưa những nguồn tin nhạy cảm cho báo chí. Cả hai người này bị theo dõi liên tục bởi Theranos, bởi các thám tử tư và bị đe dọa, bắt nạt cực kỳ ác liệt. Với Tyler thì thậm chí bố mẹ của anh đã phải nghĩ rằng họ có thể phải bán căn nhà của mình để lấy khoảng hơn 300.000 đô xoay sở để đỡ cho vụ kiện của anh. Và rồi sự thật tối tăm bị phơi bày. Vào năm 2015, John công bố một bài báo đề cập đến tất cả mọi thứ, kể cả cách mà Theranos sử dụng máy thương mại thông thường cho các kiểm tra máu vì máy của họ không có đủ khả năng để làm điều đó. Tất nhiên, công ty ngay lập tức phủ nhận mọi thứ và phản công. Cô ta nói rằng nguồn tin này được đưa ra bởi các nhân viên cũ bất mãn và các đối thủ không đáng tin cậy. Nhưng bài báo đã khiến mọi người đặt ra nhiều câu hỏi hơn về Theranos và không lâu sau đó, các cơ quan quản lý thực hiện một cuộc kiểm tra bất ngờ vào phòng thí nghiệm và nhanh chóng nhận ra quy mô của sự gian lận và dối trá diễn ra trong nhiều năm. Các cơ quan chức năng đã đưa ra những cái báo cáo chi tiết cho biết Theranos có khả năng gây ra tổn thương nghiêm trọng hoặc tử vong cho nhiều bệnh nhân. Họ phát hiện ra rằng nếu bạn chạy cùng một bài kiểm tra trên máy Edison 2 lần, lại cho ra hai kết quả hoàn toàn khác nhau. 1/3 những bài kiểm tra chất lượng bị sai lệch. Thông thường bài kiểm tra chỉ có thể đưa ra kết quả chính xác 65%, tức là 100 kết quả xét nghiệm thì 35 kết quả bị chẩn đoán sai. Báo cáo đưa ra một kết quả rõ ràng rằng Theranos là một trò lừa đảo khổng lồ, một công ty 9 tỷ đô la nhưng được xây dựng trên những lời nói dối, một sự lừa dối đến tận cùng, trắng trợn và những bí mật tối tăm. Thậm chí cả giọng nói trầm bất thường của Elizabeth cũng là lời nói dối. We talked to our lab team and they said, okay, you can do the draw, and so they did this, what would have been a finger stick on this little nub on, and as we thought about this, we focused very much on the question of access to actionable health information because laboratory data. Cô ta cố gắng tạo ra giọng nói bất thường đó, còn giọng nói thật sự của cô ta thì nó thanh mạch và cao vút hơn rất nhiều. Đế chế này cuối cùng cũng đổ sập. Đến năm 2018, Theranos chính thức phá sản và hoàn toàn giải thể. Elizabeth bị buộc tội lừa dối các nhà đầu tư và bệnh nhân. Cô ta bị bắt giam, hàng trăm triệu đô la của đối tác, nhà thầu biến mất, hàng trăm công nhân khác cũng mất việc. Và một điều rủi ro hơn cả là cô ta đã liều lĩnh đặt tính mạng của người khác vào những cái rủi ro bất cẩn vì lợi ích cá nhân của chính mình. Như một cựu nhân viên của công ty từng nói, Theranos giống như bạn đang cố gắng làm một chiếc xe buýt trong khi chính bạn đang lái chiếc xe đó, vừa lái vừa xây dựng, nhưng mà cuối cùng chiếc xe sẽ hỏng và ai đó sẽ chết. Elizabeth không công nhận bất kỳ tội danh nào. Các nhà đầu tư cũng khởi kiện cô ta hàng trăm triệu đô la. Và nếu không có những người vô cùng dũng cảm dám đứng ra để tiết lộ và làm sáng tỏ sự thật, thì hậu quả của Theranos có thể đã là thảm họa và khủng khiếp hơn nhiều. Trong một thế giới tốt đẹp này, vẫn có những người kinh doanh bất chấp đạo đức như Theranos.
Như ở Việt Nam thì chúng ta thấy rằng là kinh doanh thực phẩm bẩn này, kinh doanh dịch vụ y tế, dịch vụ spa làm đẹp không đảm bảo này, rồi kinh doanh các loại thực phẩm chức năng hứa hẹn điều trị ung thư đủ thứ trên trời dưới biển, nhưng thực ra chẳng có tác dụng gì cả. Nhưng mà suy cho cùng, nếu mình dám bán rau bẩn cho người khác ăn thì họ rồi cũng sẽ lại bán gạo bẩn cho con mình ăn, rồi con mình cũng sẽ lại đi mua sữa bẩn cho chính mình uống khi chăm sóc mình, và tất cả chúng ta sẽ hại lẫn nhau chỉ vì điều đó. Việc chúng ta có thể làm là nên kinh doanh sản phẩm dịch vụ một cách tử tế, tạo ra giá trị thật cho cộng đồng, và nếu có bằng chứng rõ ràng với những dịch vụ bẩn, dịch vụ xấu thì hãy tìm cách để gửi thông tin tới các cơ quan chức năng để bảo vệ môi trường sống xung quanh chúng ta. Còn bạn nghĩ sao về việc này? Hãy comment ý kiến của bạn dưới video này cho Cú biết nhé. Xin chào, chúc mọi người sức khỏe và thành công.